Ngưu tầm ngưu, mã tầm mã, quy luật ngàn đời của nhân sinh. Kính chào quý vị và các bạn. Bạn có từng tự hỏi tại sao những người bạn thân nhất của mình lại có những điểm tương đồng đặc biệt với bạn? Tại sao trong một buổi tiệc có hàng trăm người, bạn lại cảm thấy hợp nhãn và trò chuyện thích thú chỉ với vài ba người? Hay tại sao những cặp đôi hạnh phúc thường có chung quan điểm sống, trong khi những mối quan hệ yêu nhầm người lại thường tan vỡ? Câu trả lời nằm ở một quy luật tự nhiên mà ông cha ta đã khám phá từ ngàn xưa. Ngưu tầm ngưu, mã tầm mã. Hay như người phương Tây nói, birds of a feather flock together, tức là chim cùng loại bay cùng đàn. Đây không chỉ là một câu tục ngữ đơn thuần, mà là chìa khóa để hiểu về bản chất sâu sắc nhất của các mối quan hệ con người. Trong thế giới mà chúng ta đang sống, nơi mà việc kết nối dường như dễ dàng hơn bao giờ hết nhờ công nghệ, nhưng những mối quan hệ thực sự có ý nghĩa lại ngày càng hiếm hoi. Việc hiểu được quy luật này trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Nó không chỉ giải thích tại sao chúng ta hòa hợp với người này nhưng lại xung khắc với người khác, mà còn chỉ ra con đường để xây dựng những mối quan hệ bền vững, có giá trị trong cuộc đời. Hôm nay, chúng ta cùng nhau khám phá quy luật ngàn đời này, từ những biểu hiện cụ thể trong đời sống hàng ngày đến cách ứng dụng nó để tạo dựng những mối quan hệ chất lượng, giúp chúng ta không chỉ sống hạnh phúc hơn mà còn phát triển vượt bậc hơn. Tục ngữ của nhiều nền văn hóa trên thế giới đều có những câu nói tương tự về quy luật này. Người Anh có câu birds of a feather flock together, nghĩa là chim cùng loại bay cùng đàn. Người Trung Quốc có câu đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu, nghĩa là cùng âm thanh thì tương ứng với nhau, cùng khí chất thì tìm đến nhau. Tất cả đều chỉ ra một quy luật tự nhiên. Con người tìm đến, kết nối và duy trì quan hệ với những người có cùng đẳng cấp, trình độ, tư duy, giá trị sống và năng lực tương đồng với họ. Quy luật này không phải là sự phân biệt đối xử hay định kiến, mà là một hiện tượng tâm lý xã hội tự nhiên được hình thành qua hàng nghìn năm tiến hóa của loài người. Khi chúng ta gặp những người có cùng sở thích, giá trị, trình độ trí tuệ, chúng ta dễ dàng cảm thấy thoải mái, được thấu hiểu và có thể chia sẻ sâu sắc hơn. Ngược lại, khi tiếp xúc với những người có trình độ, đẳng cấp quá chênh mạch, chúng ta thường cảm thấy khó khăn trong giao tiếp, thậm chí có thể xuất hiện cảm giác tự ti hoặc tự tôn không lành mạnh. Các nhà tâm lý học và xã hội học đã nghiên cứu hiện tượng này và gọi nó là sự tương đồng hấp dẫn. Nghiên cứu cho thấy, con người có xu hướng bị thu hút bởi những người có điểm tương đồng với mình, từ ngoại hình, sở thích đến giá trị sống, tư duy và quan điểm. Điều này không chỉ là ưu tiên cá nhân, mà còn là một cơ chế tự nhiên giúp chúng ta tìm thấy cảm giác an toàn, được công nhận và hiểu biết những nhu cầu tâm lý cơ bản của con người. Quy luật này biểu hiện trong mọi khía cạnh của các mối quan hệ xã hội, từ tình bạn, tình yêu đến mối quan hệ công việc và kinh doanh. Chúng ta cùng nhau xem xét cách quy luật này hoạt động trong từng lĩnh vực. Trong tình bạn, gặp gỡ những tâm hồn đồng điệu. Aristotle, nhà triết học Hy Lạp cổ đại, đã phân chia tình bạn thành 3 loại: tình bạn vì lợi ích, tình bạn vì niềm vui và tình bạn vì đức hạnh. Trong đó, tình bạn vì đức hạnh, dựa trên sự tương đồng về giá trị, đạo đức và nhân cách, được xem là dạng tình bạn cao quý nhất và bền vững nhất. Khi quan sát các nhóm bạn bè trong trường học hay nơi làm việc, chúng ta dễ dàng nhận thấy mọi người thường tự phân nhóm theo sở thích, trình độ học vấn, khả năng tài chính và đặc biệt là tư duy, giá trị sống. Học sinh giỏi thường chơi với học sinh giỏi, không phải vì họ kỳ thị học sinh yếu, mà đơn giản vì họ có thể chia sẻ các cuộc trò chuyện về những đề tài phức tạp hơn mà cả hai đều quan tâm. Một người say mê đọc sách, tư duy sâu sắc về triết học, tâm lý học sẽ khó lòng duy trì cuộc trò chuyện dài với người chỉ quan tâm đến những trò tiêu khiển đơn giản. Không phải bên nào tốt hơn, mà đơn giản là họ thuộc về những tầng mây khác nhau trong tư duy và sở thích. Sự tương đồng tạo ra sự kết nối, và sự kết nối bền vững là nền tảng của tình bạn chân thành. Trong tình yêu và hôn nhân, sự tương xứng là nền tảng của hạnh phúc. Từ xa xưa, ông cha ta đã có câu môn đăng hộ đối, nhấn mạnh tầm quan trọng của sự tương xứng giữa hai gia đình trong hôn nhân. Dù quan niệm này có vẻ lỗi thời trong xã hội hiện đại, nhưng bản chất sâu xa của nó vẫn đúng. Sự tương đồng và tương xứng là yếu tố quan trọng trong một mối quan hệ hôn nhân bền vững. Nghiên cứu về hôn nhân cho thấy,
Các cặp đôi có sự tương đồng về giá trị sống, tư duy, trình độ học vấn, mục tiêu sống thường có tỷ lệ hạnh phúc cao hơn và tỷ lệ ly hôn thấp hơn. Điều này không có nghĩa là hai người phải giống hệt nhau. Sự đa dạng và khác biệt trong tính cách, sở thích vẫn rất quan trọng. Nhưng những giá trị cốt lõi, những quan điểm về cuộc sống, về cách nuôi dạy con cái, về cách quản lý tài chính cần có sự tương đồng nhất định. Khi hai người có đẳng cấp tư duy và giá trị quá chênh lệch, mối quan hệ thường phải đối mặt với nhiều thách thức. Một người đam mê phát triển bản thân, học hỏi không ngừng sẽ khó có thể hòa hợp lâu dài với người chỉ muốn an phận, không có khát vọng. Một người có tư duy rộng mở, tiến bộ sẽ gặp nhiều mâu thuẫn với người có quan điểm bảo thủ, cứng nhắc. Đây không phải là vấn đề đúng sai, mà là vấn đề về sự tương thích. Trong công việc và kinh doanh, năng lực và đẳng cấp tạo nên sự kết nối. Trong môi trường công việc và kinh doanh, quy luật này biểu hiện rõ rệt nhất. Các nhà lãnh đạo tài năng thường thu hút và kết nối với những người cùng đẳng cấp. Những doanh nhân thành công thường tạo ra các mạng lưới với những doanh nhân có tầm nhìn và khả năng tương đương. Jim Rohn, một chuyên gia phát triển bản thân nổi tiếng đã nói, bạn là trung bình cộng của 5 người bạn dành nhiều thời gian ở cùng nhất. Câu nói này nhấn mạnh sức mạnh của môi trường và mạng lưới quan hệ trong việc định hình thành công của một người. Khi tham gia vào các nhóm, tổ chức chuyên nghiệp, chúng ta thường thấy rằng những người có năng lực và thành tựu tương đương sẽ tự nhiên tìm đến nhau, tạo ra những nhóm nhỏ, những mối quan hệ hợp tác và từ đó phát triển cùng nhau. Đây không phải là sự kiêu ngạo hay kỳ thị, mà là kết quả tự nhiên của quy luật hấp dẫn xã hội. Trong phát triển bản thân, môi trường định hình con người. Môi trường chúng ta sống và những người chúng ta tiếp xúc hàng ngày có ảnh hưởng mạnh mẽ đến suy nghĩ, hành vi và thậm chí là khát vọng của chúng ta. Khi ở trong một môi trường nhiều người xuất chúng ta có xu hướng nỗ lực nhiều hơn, đặt ra những mục tiêu cao hơn và phát triển nhanh hơn. Ngược lại, khi ở trong môi trường thiếu động lực, tiêu cực, chúng ta dễ bị kéo xuống, trở nên an phận và hài lòng với sự tầm thường. Nhưng người xưa đã nói, gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Môi trường và những người xung quanh không chỉ phản ánh con người chúng ta hiện tại, mà còn định hình con người chúng ta trong tương lai. Đây chính là lý do vì sao nhiều người thành công luôn cố gắng tham gia các nhóm, các tổ chức chuyên nghiệp, nơi họ là người kém nhất trong phòng. Bởi điều này buộc họ phải phát triển, học hỏi và nâng cao bản thân để không bị tụt hậu. Warren Buffett, một trong những nhà đầu tư thành công nhất thế giới, đã nói, thật tốt khi học từ sai lầm của bản thân, nhưng học từ sai lầm của người khác thì tốt hơn và rẻ hơn nhiều. Mặc dù quy luật này đã được chứng minh qua thời gian và không gian, vẫn có những hiểu lầm phổ biến về nó cần được làm rõ. Thứ nhất là, quy luật này khuyến khích sự phân biệt đẳng cấp. Nhiều người cho rằng quy luật này cổ súy cho sự phân biệt giai cấp, tạo ra khoảng cách xã hội. Thực tế, quy luật này không liên quan đến đẳng cấp hay giai cấp xã hội theo nghĩa truyền thống, mà đề cập đến sự tương đồng về tư duy, giá trị, năng lực và tầm nhìn. Một người xuất thân từ gia đình bình thường nhưng có tư duy xuất chúng, đạo đức tốt, kiến thức sâu rộng, hoàn toàn có thể bay cùng tầng mây với những trí thức, những nhà lãnh đạo tài năng. Thứ hai là, quy luật này ngăn cản việc kết nối với người khác biệt. Một số người lo ngại rằng, nếu theo quy luật này, chúng ta sẽ chỉ kết nối với những người giống mình, dẫn đến sự đơn điệu, thiếu đa dạng trong các mối quan hệ. Thực tế, quy luật này không ngăn cản chúng ta tiếp xúc, học hỏi từ những người khác biệt. Ngược lại, nó nhắc nhở chúng ta rằng, để xây dựng mối quan hệ sâu sắc, bền vững, cần có sự tương đồng nhất định về những giá trị cốt lõi, dù có thể khác biệt về nhiều khía cạnh khác. Thứ ba là, quy luật này ám chỉ rằng tầng mây của chúng ta không thể thay đổi. Đây có lẽ là hiểu lầm nguy hiểm nhất. Một số người nghĩ rằng đẳng cấp, trình độ, tư duy của họ là cố định, không thể thay đổi. Điều này dẫn đến tâm lý an phận, không nỗ lực phát triển. Thực tế, vị thế của chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi thông qua học hỏi, rèn luyện và phát triển bản thân không ngừng. Chúng ta có thể nâng cao đẳng cấp tư duy, mở rộng tầm nhìn và từ đó có thể bay lên những tầng mây cao hơn, kết nối với những con người xuất chúng hơn. Thay vì chạy theo các mối quan hệ, thay vì cố gắng chen chân vào những nhóm người mà bạn ngưỡng mộ, hãy tập trung vào việc phát triển chính mình. Khi bạn nâng cao giá trị bản thân, bạn sẽ tự nhiên thu hút và được chấp nhận bởi những người có đẳng cấp tương đương. Sau đây là cách ứng dụng quy luật này một cách khôn ngoan và hiệu quả. Trong thời đại thông tin như hiện nay, kiến thức và kỹ năng
là những đồng tiền có giá trị nhất. Hãy dành thời gian đọc sách, học hỏi, tham gia các khóa học và không ngừng trau dồi chuyên môn của mình. Kiến thức không chỉ giúp bạn thành công trong công việc, mà còn nâng cao tư duy, mở rộng tầm nhìn của bạn, từ đó giúp bạn kết nối với những người có tư duy tương đồng. Charlie Munger, đối tác của Warren Buffett đã nói, để có được những gì bạn muốn, bạn xứng đáng với những gì bạn nhận được. Thế giới không phải là một nơi công bằng, nhưng nó khá gần với việc định giá công bằng. Khi bạn đầu tư vào việc nâng cao giá trị bản thân, thế giới sẽ đáp lại bằng cách mang đến cho bạn những cơ hội và mối quan hệ tương xứng. Đẳng cấp thực sự không chỉ đến từ kiến thức, tài năng mà còn từ phẩm chất đạo đức. Những giá trị như trung thực, chính trực, tử tế, đáng tin cậy là những tấm vé giúp bạn được chấp nhận và tôn trọng trong mọi môi trường. Ngay cả khi bạn chưa có nhiều thành tựu, nhưng nếu bạn là người đáng tin cậy, có đạo đức tốt, bạn vẫn có thể tạo dựng được những mối quan hệ có giá trị. Mahatma Gandhi đã nói, bạn phải là sự thay đổi mà bạn muốn thấy ở thế giới. Khi bạn sống với những giá trị tốt đẹp, bạn sẽ thu hút những người cùng chung giá trị và cùng nhau, các bạn có thể tạo ra những tác động tích cực cho cộng đồng. Tầm nhìn và tư duy là hai yếu tố quan trọng định hình tầng mây của bạn. Hãy dành thời gian để suy ngẫm, chiêm nghiệm về cuộc sống, về những vấn đề lớn của xã hội, về những giá trị cốt lõi của nhân loại. Hãy đặt ra những câu hỏi lớn và tìm kiếm câu trả lời không ngừng. Điều này sẽ giúp bạn phát triển tư duy sâu sắc, rộng mở và từ đó có thể kết nối với những người có tư duy tương đồng. Albert Einstein đã nói, tâm trí một khi đã mở rộng bởi một ý tưởng mới sẽ không bao giờ trở lại kích thước ban đầu. Khi bạn mở rộng tư duy, nâng cao tầm nhìn, bạn sẽ không còn hài lòng với những cuộc trò chuyện nông cạn, những mối quan hệ hời hợt. Bạn sẽ tự nhiên tìm kiếm và được tìm kiếm bởi những người có thể cùng bạn thảo luận, khám phá những ý tưởng lớn lao, những vấn đề sâu sắc. Trong thời đại kỹ thuật số, thương hiệu cá nhân, cách bạn được nhìn nhận và đánh giá bởi người khác, có vai trò quan trọng trong việc thu hút những mối quan hệ có giá trị. Hãy xây dựng sự hiện diện chuyên nghiệp trên các nền tảng mạng xã hội, chia sẻ kiến thức, quan điểm có giá trị và thể hiện sự chuyên nghiệp, đáng tin cậy trong mọi tương tác. Jeff Bezos, người sáng lập Amazon, đã định nghĩa thương hiệu cá nhân một cách đơn giản. Thương hiệu cá nhân của bạn là những gì người khác nói về bạn khi bạn không có mặt trong phòng. Hãy xây dựng một thương hiệu cá nhân tích cực, đáng tin cậy và bạn sẽ thu hút những mối quan hệ tương xứng. Trong khi tập trung vào việc nâng cao giá trị bản thân, bạn cũng có thể chủ động xây dựng mạng lưới quan hệ một cách có chủ đích. Đây không phải là sự mâu thuẫn với quy luật này, mà là cách ứng dụng quy luật này một cách thông minh. Hãy tìm kiếm và tham gia vào những môi trường, những cộng đồng nơi có những người bạn ngưỡng mộ, những người có thể truyền cảm hứng và thách thức bạn phát triển. Điều này có thể là các hiệp hội chuyên môn, các câu lạc bộ sách, các nhóm tình nguyện, hay thậm chí là các khóa học nâng cao. Như Robin Sharma, tác giả cuốn sách Vị tu sĩ bán chiếc Ferrari đã nói, không có gì gọi là thất bại, chỉ có phản hồi. Không có gì gọi là vấn đề, chỉ có cơ hội. Mỗi môi trường mới, mỗi cộng đồng mới đều là cơ hội để bạn học hỏi, phát triển và kết nối với những người có thể giúp bạn tiến xa hơn. Trong khi bạn có thể chưa đủ khả năng để bay cùng tầng mây với những người xuất sắc nhất trong lĩnh vực của mình, bạn vẫn có thể học hỏi từ họ. Hãy đọc sách, nghe podcast, tham dự các buổi nói chuyện của họ và nếu có thể, hãy tìm cơ hội làm việc với họ dù là với vai trò nhỏ nhất. Jack Ma đã từng nói, nếu bạn muốn phát triển, hãy tìm một cơ hội tốt. Nếu bạn muốn trở nên vĩ đại, hãy tìm một vấn đề lớn. Khi bạn đối mặt với những thách thức lớn, khi bạn cố gắng giải quyết những vấn đề phức tạp, bạn sẽ phát triển nhanh chóng và thu hút sự chú ý, sự tôn trọng từ những người xuất sắc. Trong quá trình xây dựng mạng lưới quan hệ, hãy luôn nhớ nguyên tắc đóng góp giá trị trước khi yêu cầu giá trị. Khi bạn tiếp cận một người mà bạn muốn kết nối, hãy tự hỏi, tôi có thể đóng góp gì cho người này?
thay vì tôi có thể nhận được gì từ người này. Zig Ziglar, một diễn giả truyền cảm hứng đã nói, bạn có thể có tất cả mọi thứ trong cuộc sống bạn muốn nếu bạn sẽ chỉ giúp đủ người khác có được những gì họ muốn. Đây là một nguyên tắc mạnh mẽ trong việc xây dựng mạng lưới quan hệ. Khi bạn giúp người khác đạt được điều họ muốn, họ sẽ tự nhiên muốn giúp bạn đạt được điều bạn muốn. Thưa quý vị, ngưu tầm ngưu, mã tầm mã, đó không phải là một giới hạn, mà là một lời nhắc nhở sâu sắc về hướng phát triển đúng đắn. Thay vì cố gắng chen chân vào những nhóm người, những mối quan hệ mà bạn chưa đủ tầm, hãy tập trung vào việc nâng cao giá trị bản thân, phát triển những phẩm chất, kỹ năng và đức tính cần thiết. Khi bạn trở nên xuất sắc, những mối quan hệ có giá trị sẽ tự nhiên tìm đến bạn. Như câu nói nổi tiếng của Jim Jones, đừng mong muốn mọi thứ dễ dàng hơn, hãy mong muốn bản thân trở nên tốt hơn. Đừng mong muốn ít vấn đề hơn, hãy mong muốn có nhiều kỹ năng hơn. Đừng mong muốn ít thách thức hơn, hãy mong muốn có nhiều trí tuệ hơn. Hãy nhớ rằng tầng mây của bạn không phải là cố định. Với nỗ lực không ngừng, với quyết tâm phát triển bản thân, bạn hoàn toàn có thể bay lên những tầng mây cao hơn, kết nối với những con người xuất sắc hơn và cùng nhau tạo ra những tác động tích cực cho xã hội. Đó mới chính là ý nghĩa đích thực của quy luật này nhắm tới. Kính chúc quý vị và các bạn luôn tìm thấy những mối quan hệ chân thành, có giá trị trong cuộc sống và không ngừng phát triển để bay lên tầng mây cao hơn, rộng hơn trên bầu trời bao la của cuộc đời. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại trong những chia sẻ tiếp theo.